trời mưa, mấy cái nụ mẫu đơn này nó đang hidden này nó đang mọc lên rồi. Gần đến weekend rồi, bây giờ cái vườn này nó thành cái rừng rồi, cho nên bây giờ ông xã em đang diệt mấy cái cỏ. Mà diệt kiểu này thì nó hơi bị ấy, nhưng mà diệt hết các bạn. Không thành rừng, bây giờ phải diệt hết. Tổng vệ sinh cái playground các bạn. Mùa đông đến nó đóng kính vô nó dơ quá rồi. Giờ cuối tuần clean up. Bên này em đã, đây ông vườn của mẹ cũng clean sạch sẽ hết rồi nè. Đây làm sạch sẽ quá ha. Trong kia kìa, trong kia còn dơ lắm kìa. Đóng vệ sinh sạch sẽ nha. Bên này thì cái vườn đã tổng vệ sinh cái khu vườn này để chuẩn bị rải. Em đã rải rau quá rồi mà bây giờ cắt thêm cái này nữa. Thì rau đay, cái hũng này là hũng rau đay các bạn. Nhưng mà lỡ rồi. Thì còn bên này sẽ làm là rau mùng tơi bên đó. Nhưng mà em làm chưa tới. Hôm nay mới cắt cỏ sạch sẽ. Bây giờ sẽ làm cỏ sơ sơ lại. Cái vườn này cũng được cắt luôn sạch sẽ rồi. Cái hàng bông đẹp chưa các bạn ơi. Vậy mà cái bông này nó quá là sum suê luôn. Đó. Nhiều quá chứ bông luôn. Được cái vàng bông bên này nữa. Cái vàng này là bông dại. Bông bông ấy thôi, bông bên leo vườn thôi. Đây, ý định của em năm nay. Chỗ này đã cắt cỏ sạch sẽ rồi. Bây giờ em sẽ làm từ từ cho nó gọn ghẽ lại, đẹp đẽ lại. Cắt mấy cái cỏ dại quá trời. Quá trời nhiều, làm tổng vệ sinh hôm nay. Đây. Rồi. Hôm nay làm vườn rất là trễ. Ở trong đó còn dơ lắm cơ.
đây, cái ông này không chui vô đây ông làm luôn nè. Chắc em cũng phải nhảy vô em clean luôn. Bỏ cái clean cao đó xuống được rồi anh ơi. Đây mẹ sẽ giúp mẹ sẽ giúp Ray làm. Nhưng mà Ray ơi đừng có làm xà bông nhiều quá, nó bắn ra đây chết cây của mẹ nha. Này cái nhà kiến năm nay nhỏ này bây giờ không xài nữa, sẽ thu lại các bạn, dọn lại không có xài cái kiến nhỏ này nữa. Bên kia đã có cái to rồi cho nên không có muốn để quá nhiều, nó nhìn nó dơ dãi cái vườn, cho nên dọn cái này. Cái này được xài được 1 hoặc 2 năm. Giờ làm sạch here.
chân nó mất đi, nó nọc hai người mới làm được. Chứ cái kia nó gãy cái bây giờ. Cần em mang cái chậu đó ra cho anh quất không? Chẳng mắt nó bị neo nó vẫn